Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món súp tôm dung, là một trong những món ăn biểu tượng của ẩm thực Thái Lan, nổi tiếng toàn cầu với hương vị chua cay đậm đà, khó quên. Cách làm: nguyên liệu: 300g tôm sú, 400g sườn non, 200g nấm rơm, một củ riềng nhỏ, cắt lát mỏng, 4 củ sả đập dập, cắt khúc 4cm, 10 lá chanh thái, cắt phi lime list, vò nhẹ, 6 quả ớt hiểm, đập dập hoặc cắt lát, 100ml nước cốt dừa, 5 muỗng canh nước cốt chanh, 4 muỗng canh nước mắm, đường thốt nốt, sốt ớt Thái Lan tùy chọn, rau ngò, ngò rí rau mùi để trang trí. Các bước thực hiện: sườn non rửa sạch, chặt miếng vừa ăn, trần sơ qua nước sôi để ráo. Tôm rửa sạch, cắt bỏ râu và chân. Nấm cắt bỏ chân, rửa sạch, ngâm nước muối loãng 15 phút rồi rửa lại để ráo. Cắt đôi nấm rơm, riềng lát, sả khúc, lá chanh thái đã chuẩn bị, ớt thái lát. Cho sườn non vào nồi inox, đổ 1.5 lít nước dùng vào, hầm sườn khoảng 50 phút cho mềm, vớt bọt thường xuyên để nước dùng trong. Khi sườn gần mềm, cho sả, riềng và lá chanh vào nồi nước dùng, đun sôi khoảng 10 phút để các loại thảo mộc tiết ra hương thơm. Cho sốt ớt thái, nam rib bao nếu dùng, nước mắm và đường vào, khuấy đều. Cho nấm vào, nấu khoảng 5 phút, cho tôm vào, nấu khoảng 3 phút đến khi tôm chuyển màu đỏ hồng, tắt bếp. Cho nước cốt chanh tươi và ớt thái lát vào, khuấy nhẹ, nếm thử và điều chỉnh lại vị. Trình bày và thưởng thức: cúc súp tôm yam ra tô, tôm tươi, sườn non mềm, nước súp có màu cam đẹp mắt, thơm lừng mùi thảo mộc, rắc rau ngò rí cắt nhỏ lên trên. Thưởng thức súp tôm yam khi còn nóng. Món này thường được ăn kèm với cơm trắng hoặc bún. Những điều lưu ý: lá chanh thái, cắt phi lime tạo hương thơm độc đáo, nên vò nhẹ trước khi cho vào. Nước cốt chanh tươi phải cho vào sau cùng khi đã tắt bếp để giữ được vị chua thanh và tránh làm sụp vị đắng. Sả, đường và lá chanh là bắt buộc phải có để đảm bảo hương vị tôm yam kiểu Thái, nên đập dập sả và riềng để hương thơm dễ thoát ra. Nước cốt dừa, bạn có thể chọn tôm yam trong, nam sai, bỏ qua nước cốt dừa, hoặc tôm yam béo, nam con, thêm nước cốt dừa. Sườn non cần hầm đủ thời gian để sườn mềm. Việc hầm sườn giúp nước dùng ngọt và ngon hơn. Điều chỉnh độ cay: nếu không có sốt ớt Thái, bạn có thể tăng lượng ớt tươi hoặc dùng tương ớt để thay thế, nhưng hương vị sẽ có chút khác biệt. Súp tôm dung là một trong những món ăn biểu tượng của ẩm thực Thái Lan, nổi tiếng toàn cầu với hương vị chua cay đậm đà, khó quên. Tên gọi tôm dung có nghĩa là canh chua cay. Món súp này là sự tổng hòa tuyệt vời của các loại thảo mộc tươi đặc trưng của Thái như sả, riềng, lá chanh thái, ớt và nước cốt chanh. Sự kết hợp giữa vị chua thanh, vị cay nồng, vị mặn hài hòa và chút béo ngậy cùng với tôm tươi và sườn non sẽ mang đến một trải nghiệm ẩm thực vô cùng hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hy vọng công thức này hữu ích và đừng quên nhấn đăng ký để đón xem các món ăn ngon tiếp theo nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video tới.